Lời nguyền lỗ ban. Quyển 1 chương 30, đi trong tuyết. Bên ngoài cửa vẫn còn hiểm nguy rình rập lại. Bách Tuế Anh đều đã bị tiêu diệt, gã hộ pháp cũng đã thiệt mạng, dưỡng quỷ tỳ không hiểu tại sao đã mở đường sống cho họ, vậy thì chỉ còn lại một khả năng duy nhất, đó chính là bóng người màu xám. Lỗ Nhất Khí rút súng cầm trong tay, chạy vụt lên phía trước, cậu muốn nhanh chóng chiếm lĩnh được vị trí có lợi nhất trước khi nguy hiểm và sát khí kịp bao trùm toàn bộ cánh cổng. Lỗ Nhất Khí dừng lại trên bậc tam cấp phía trước cổng chính, đứng từ trên cao nhìn xuống dưới. Quỷ Nhãn Tam và Lão Mù ở ngay sát phía sau. Tuy Quỷ Nhãn Tam khắp người chìm trong những cơn đau đớn kịch liệt, song vẫn gắng gượng. Dương Vũ Kim Cương đứng ở bên trái, che chắn trước ngực Lỗ Nhất Khí. Lão Mù cầm cây gậy thép bảo vệ phía bên phải, chỉ đầu gậy nhọn hướng lên góc trời đông nam, những giọt máu lớn vẫn chảy theo cán gậy nhỏ xuống tí tách. Trời đã sáng bạch qua màn hoa tuyết mù mịt kín trời. Họ đều nhìn thấy trên khoảng không đầy tuyết phía trước cổng đang đậu một cỗ xe ngựa có mái che. Một người đang đứng trước cổ xe, mình mặc áo bông dài màu xám, đầu đội mũ da che kín hai tai. Ông ta đứng quay lưng vào cánh cổng, nhìn về phía ông chủ quán trà đang hối hả dựng lều, sắp xếp bàn ghế. Người áo xám nghe thấy tiếng động từ cửa chính, vội vã quay đầu lại, hóa ra chính là chú Tư của Lỗ Nhất Khí. Nhìn thấy Lỗ Nhất Khí, ông vội vã chạy lên bậc thềm, song vừa bước lên bậc thứ nhất, ông đã lập tức khựng lại, bởi lẽ họng súng của Lỗ Nhất Khí đang chỉ thẳng vào ông. Ông chủ Trần Tứ lập tức dừng lại, không dám động đậy một ly. Ông quá hiểu tài thiện xạ siêu phàm của Lỗ Nhất Khí, đừng nói là cự ly gần như thế này, cho dù có xa trăm bước, vẫn có thể bách phát bách trúng. Nhưng vẫn còn một người nữa không dám động cự, đó chính là ông chủ quán trà đang dọn hàng. Ông ta vừa dựng xong mấy thanh chống, đang chuẩn bị tung tấm bạc lên, nhìn thấy cảnh tượng này thì sợ đến nỗi ôm nguyên đống vải bạc đứng như trời trồng trong tuyết, mặc cho tuyết rơi xuống đất đầy trán và mũi. Họng súng di chuyển từ khuôn mặt kinh hãi của chú Tư sang bên cạnh, dừng lại tại đầu vai của ông, hướng tới một mục tiêu khác, chính là ông chủ quán trà. Lỗ Nhất Khí biết hai người ở bên mình đã không gắng gượng thêm được nữa, nhất là Quỷ Nhãn Tam. Cây vũ kim cương trong tay hắn đã rung lên khe khẽ, cái tai che bên dưới mũ lông vẫn ổn chứ? Có cần ta tặng cho ông chiếc khuyên tai không? Lỗ Nhất Khí cố gắng nói bằng một giọng điệu ung dung nhất có thể. Cậu muốn để đối phương không chú ý đến trạng thái của Quỷ Nhãn Tam. Tuy nhiên, tia sáng sắc lạnh lóe ra từ khóe mắt của ông chủ quán đã cho thấy, ông ta đã phát hiện ra tình trạng suy kiệt của Quỷ Nhãn Tam. Ông đang bận gì thế? Thu dọn quán xá hay là thu dọn tàn cục? Chúng ta đã phải bận rộn suốt cả đêm, giờ đây người anh em của ta mót tiểu quá rồi. Trời thì lạnh cắt da cắt thịt, ta chỉ mong mau về nhà uống bát sữa đậu nóng, nếu không phải vậy, chúng ta cũng sẵn sàng giúp ông thu dọn một tay. Những lời nói của Lỗ Nhất Khí khiến ông chủ quán cảm thấy hơi bực bội trong lòng. Ông ta còn nhìn thấy khóe miệng khẽ nhếch lên của Lỗ Nhất Khí, ta cũng lấy làm lạ là tại sao ông lại tự tin đến thế, lần nào cũng phơi người trước nòng súng của ta. Song lần này, ta vẫn cho ông một cơ hội, ta sẽ đếm đến 3, đếm đến 1, ông chuẩn bị, đếm đến 2, ông có thể chuyển động, đếm đến 3, ta bóp cò. Tia sáng lạnh lẽo chiếu ra từ khóe mắt ông chủ quán đã biến thành tia lửa. Ông ta nghiến chặt răng, dù gì ông ta cũng là một cao thủ hiếm có trong giang hồ, vậy mà giờ đây lại bị một đứa trẻ ranh vắt mũi chưa sạch đùa giỡn như một con khỉ diễn trò. Song cao thủ suy cho cùng vẫn là cao thủ, ông ta không dễ dàng bộc lộ sự giận dữ của mình, bởi lẽ đây là điều tối kỵ trong thời điểm sắp nổ ra cuộc quyết đấu sinh tử. Ông ta cũng không lập tức đưa ra quyết định tấn công hay bỏ chạy. Cao thủ sở dĩ trở thành cao thủ, chính là vì họ không làm những việc chưa chắc chắn, họ không dễ dàng đặt cược tính mạng của mình. Ông chủ quán trà đang ngấm ngầm tính toán, tình thế hiện tại quả thật cực kỳ có lợi đối với Lỗ Nhất Khí, còn thuận lợi hơn cả lúc ở cổng viện thứ hai. Trước hết, Lỗ Nhất Khí đang đứng từ trên nhìn xuống, có vũ kim cương che chắn nửa người, còn bản thân ông ta hoàn toàn nằm trong tầm ngắm của cậu. Thứ nữa, người đánh xe kia là một trợ thủ mới xuất hiện, bản lĩnh thế nào vẫn còn là một ẩn số. Cuối cùng, lại có thêm một lão mù, một người mù đã dám cùng họ tới đây, lại có thể thoát chết trở ra, chắc chắn không phải tầm thường. Tư thế cầm gậy của lão cũng đủ để chứng minh lão là một cao thủ bất phàm. Bắt đầu được chưa? Lỗ Nhất Khí đã thay đổi ngữ điệu, giọng nói trở nên bình thản đến kỳ lạ. Bàn tay đang ôm tấm bạc của ông chủ quán giật mạnh một cái. Ông ta biết rõ, dựa vào uy lực của món đồ nằm trong tay mình, cho dù là một chọi 4, chỉ cần quăng nó ra, chỉ ít cũng lấy được 3 mạng người. Nhưng khi đó, liệu ông ta có còn toàn mạng hay không? 1. Giọng nói vang lên như sét đánh ngang tai, mang theo một khí thế xuyên địa phủ thấu trời xanh. Thần kinh cột sống của ông chủ quán kéo căng như một đường thẳng, cơ bắp ở vai và hai cánh tay nổi cuộn lên, đầu ngón chân bên phải len lén thọc vào trong đống tuyết, ông ta muốn tìm một điểm tựa vững chắc. Phù. Lỗ Nhất Khí chỉ hà ra một hơi bụi sớm tuyết rơi lạnh như cắt, cậu chỉ mặc độc một chiếc áo mỏng manh, nhưng vẫn cảm thấy lớp áo lót bên trong ướt đẫm mồ hôi dính chặt vào da thịt. Lỗ Nhất Khí còn chưa kịp mở miệng chuẩn bị đếm đến y2, ông chủ quán đã đột ngột thả lỏng bàn tay đang ôm khư khư đống vải bạc,
cả thân người bay vụt lên cao, lộn ngược ra phía sau nhanh như một tia chớp. Khi tiếng y hai của Lỗ Nhất Khí biến thành một hơi thở hắt ra, thì cao thủ áo xám đã chạy ra sát vạt cây to ở phía tây lúc này dù có nổ súng, viên đạn cũng không thể đuổi kịp ông ta. Cậu cả, làm sao cậu biết được hắn chính là Nhân Khảm? Quỷ Nhãn Tam hỏi với vẻ vô cùng khâm phục, hắn ta bày hàng quá sớm, trong thời tiết như hôm nay lại càng không hợp lý. Gió tuyết mù mịt nhường kia, liệu có bán nổi mấy ly trà? Còn chẳng đủ cả tiền củi lửa. Hơn nữa, hắn còn phạm phải một sai lầm lớn, khi tôi bảo đứng im, tại sao hắn biết tôi đang nói hắn? Nếu hắn đúng là người bán nước, nếu hắn ta chưa từng chạm trán với chúng ta, liệu hắn có ngoan ngoãn đứng im như vậy không? Người bình thường chắc sẽ nghĩ tôi là thằng điên. Lỗ Nhất Khí vừa dìu Quỷ Nhãn Tam đi xuống bậc thềm vừa giảng giải. Còn anh cả? Chú Tư vừa thốt lên vài tiếng đã ngậm miệng lại ngay, ông biết hỏi câu này là thừa thãi hơn nữa, 4 người vào có đến 3 người trở ra, điều đó hoàn toàn nằm ngoài dự liệu của ông, thực sự đã tốt hơn quá nhiều so với tưởng tượng. Bước xuống bậc thềm, tới bên xe ngựa, Quỷ Nhãn Tam đã không nhấc nổi chân nữa, được Lỗ Nhất Khí và chú Tư xốc nách kéo đi. Hai bàn chân hắn kéo rê thành hai rãnh dài trên mặt tuyết xốc được Quỷ Nhãn Tam lên xe, chú Tư ngoảnh đầu lại, chợt phát hiện ra một thứ quái dị, ông bật kêu lên, cái gì kia? Sâu à? Mưa tuyết lớn thế này ở đâu ra mà nhiều sâu bọ thế? Lỗ Nhất Khí cũng quay đầu lại nhìn, đúng vậy, từ bên dưới tấm bạc màu trắng mà ông chủ quán vừa ném xuống bò ra một đàn sâu bọ đủ màu sặc sỡ. Lão mù vội vã hỏi xem hình thù của chúng ra sao, Lỗ Nhất Khí bèn miêu tả đại khái cho lão nghe. Lão mù hít sâu một hơi khí lạnh, điệu bộ kinh hãi khác thường, Tinh La Kỳ Bố. Là Tinh La Kỳ Bố. Loại ám khí này kết hợp trùng độc với ám khí, trong đó có 7 loại trùng độc như tằm ăn xác, bò cạp đen, bọ hung có sừng, số lượng có tới 110 con, ngoài ra còn có các loại tật lê độc. Đinh tám cạnh, phi tiêu con quay, phi tiêu cánh hoa, tổng cộng cũng tầm 120 cái. Vừa rồi may mà Nhân Khảm đã rút lui, nếu không, trừ phi cậu cả đây kịp một súng kết liễu hắn trước, nếu không, chỉ ít hắn cũng có thể dẫn theo 4 chúng ta cùng về chầu Diêm Vương. Là một loại ám khí làm bằng sắt, gồm rất nhiều gai nhọn, móc nhọn tỏa ra theo nhiều hướng, có tẩm độc tố, không, hắn sẽ tận diệt toàn bộ chúng ta. Lỗ Nhất Khí bình thản nói, lời lẽ tuy thản nhiên, nhưng trong lòng vẫn chưa hết run sợ. Khi ra khỏi cổng Thùy Hoa, tôi đã hết đạn rồi. Mà cho dù có đạn, cũng chưa chắc đã làm gì được hắn. Cậu vừa dứt lời, đến lượt 3 người kia toát mồ hôi lạnh, họ không khỏi băn khoăn, cậu trai trẻ đang ở trước mặt họ rốt cục là thần tiên hay là một gã khùng. Nói xong Lỗ Nhất Khí trèo lên xe ngựa, cầm chiếc roi da lên. Lão mù nghe thấy tiếng Lỗ Nhất Khí lên xe, cũng bám vào mui xe nhảy lên. Nhưng chú Tư không lên, ông còn có vợ con, ông không thể bước chân vào giang hồ. Lỗ Nhất Khí cũng không muốn để ông lên. Lão mù vừa trèo vào xe, cậu đã lập tức vung roi quất lên mình ngựa, con ngựa lao vút đi như tên bắn. Lỗ Nhất Khí không biết đánh xe, người biết đánh xe chỉ quất roi thành tiếng chứ không quất lên mình ngựa. Song trong 3 người, cậu bị thương nhẹ nhất, nên đành phải để một kẻ không biết gì như cậu điều khiển xe ngựa. Trợ thủ của đối thủ có thể xuất hiện bất cứ lúc nào, cậu phải rời khỏi nơi nguy hiểm này càng nhanh càng tốt. Chú Tư chạy theo vài bước, sau đó dừng lại hét lớn, đi về phía tây, ra khỏi môn Đầu Câu bảo trọng. Môn Đầu Câu là một khu vực nằm ở phía tây Bắc Kinh ngày nay, khu vực này hầu hết đều là đồi núi. Vào hôm nhà tổ của Lỗ gia bị thiêu hủy, trong Ghi Bắc Bình Thành Ký có chép, từ ngôi nhà lớn phía đông thiên đàng, không rõ chủ nhân là ai, trong một đêm có 2 lần phát lửa, nhưng chưa thành hỏa hoạn. Sau khi trời sáng, toàn bộ trạch viện lại cháy trụi thành đống tro tàn, rừng cây lớn xung quanh đều cháy đen, nước hồ khô kiệt. Là một bộ sử ký đồ sộ, ghi chép lại những sự việc quan trọng xảy ra trong dân chúng thành Bắc Kinh, đầu tiên do người phụ trách ghi chép chuyện dân sự thuộc thủ phủ Kinh Doãn biên soạn sau thời Dân Quốc, do những người đức cao vọng trọng được dân chúng tiến cử để biên soạn. Chiếc xe ngựa lao đi trong mưa tuyết mịt mù, nhìn vào những tấm bia đá dựng ở hai bên đường, có thể biết đây là con đường dẫn tới Thương Châu, Hà Bắc, chẳng bao xa nữa là tới Bá Châu rồi. Lão mù quay đầu lại nói Lỗ Nhất Khí không đi về phía tây. Cậu không biết vì sao chú Tư lại muốn họ đi về phía tây, song cậu biết cần phải thực hiện lời bác mình đã hứa, tới Thương Châu tìm Vĩ Kinh đạo nhệ trứng tò vò cho Quỷ Nhãn Tam. Mặt khác, cậu vẫn ghi nhớ lời trăn trối của Lỗ Thịnh Hiếu, đi về phía nam gặp cha, không được tin bất kỳ ai, trừ khi người đó đã hy sinh tính mạng vì mình. Bác cậu đã chết rồi, bởi vậy cậu cảm thấy nên tin bác hơn là tin chú Tư. Lúc này đã đổi sang lão mù đánh xe. Cách đánh xe của lão rất đặc biệt, lão ngồi xổm trước mui xe, không dùng tới roi da, mà dùng cây gậy thép gõ vào mông ngựa và càng xe để điều khiển phương hướng. Kỹ thuật đánh xe của lão, Lỗ Nhất Khí không thể bị kịp, dù có là người đánh xe lão luyện cũng chưa chắc đã điều khiển hay bằng lão. Lỗ Nhất Khí ngồi ở đuôi xe,
còn quỷ nhãn tam đang ngủ mê mệt trong mui xe. Chú Tư không chỉ chuẩn bị đầy đủ đồ ăn thức uống cho họ, mà còn để sẵn mấy bộ quần áo và thuốc trị thương trong xe. Ba người thay quần áo, ăn uống no nê, song không dùng tới thuốc, bởi thuốc của lão mù và quỷ nhãn tam tốt hơn gấp bội. Lão mù không ngủ được, xe ngựa chồng chành rất dữ, toàn thân lão đầy vết dao cứa, khẽ chạm một cái đã khiến miệng vết thương vỡ ra, đau thấu xương tủy. Bởi vậy lão quyết định để Lỗ Nhất Khí nghỉ ngơi, còn mình ra đánh xe ngồi trên khung xe. Vết thương sẽ không bị thứ gì va đập vào, chỉ có điều gió tuyết quá mạnh, tuyết đập rào rào vào mặt mũi rất khó chịu. Lão đành phải kéo tấm bạc mui xe trùm lên đầu, che kín khuôn mặt, dù sao lão cũng không nhìn thấy gì, che kín mặt cũng không ảnh hưởng. Lỗ Nhất Khí cũng không ngủ được, chiếc xe lắc lư rất mạnh, từ xa xăm không ngừng vọng đến tiếng gió thổi ù ù. Cậu ngồi ở đuôi xe, nhìn hoa tuyết vần vũ kín trời, trầm tư suy nghĩ hồi lâu, sau đó lôi cơ xảo tập từ trong túi áo trong ra. Cậu trải tấm lụa ra trước mặt, trong đó có rất nhiều câu cậu không thể lý giải nổi, đành phải tìm đọc những câu có thể hiểu được. Cho dù như vậy, những điều thần kỳ và huyền diệu thoáng chốc đã cuốn cậu vào trong đó, khiến cậu quên bẵng mọi thứ xung quanh. Con mắt duy nhất của quỷ nhãn tam đang khép hờ, không thể biết được hắn đang ngủ hay đang nhìn chăm chú vào thứ gì. Lão mù hơi nghiêng đầu sang một bên, tấm bạc che đầu vén lên một nửa, dường như lão đang nghe ngóng tiếng vó ngựa gõ trên mặt đường lớn bằng đất đá, khác hẳn với tiếng vó ngựa đạp trên mặt bùn cỏ ở hai bên đường. Lão mù lắng nghe tiếng vó ngựa để điều khiển ngựa chạy đúng theo đường lớn, nhưng lúc này, lão đột nhiên nghe thấy những âm thanh lạ, giống như tiếng gào khóc, thảm thiết âm u. Trong ngày gió to tuyết lớn như thế này, nghe thấy tiếng gió cũng là chuyện bình thường, song bất thường ở chỗ tiếng gió đó giống như bão cát thình lình trên sa mạc, ập tới một cách đột ngột và cuồng bạo. Trong tiếng gió gầm thét điên cuồng, bất ngờ vọng lại những tiếng kêu chói tai. Lão mù và quỷ nhãn tam đều nghe rất rõ, đó là tiếng kêu của chim ưng. Quỷ nhãn tam ngồi bật dậy như đang mộng du, tay nắm chặt vũ kim cương. Trong cơn gió tuyết mịt mù trời đất, có chim ưng đang bay lượn, đang kêu rú từng hồi dài. Tiếng gió rít điên cuồng, tiếng ưng kêu rền rĩ, càng khiến cho trận gió tuyết hôm nay thêm giá buốt và quái đản. Chỉ có Lỗ Nhất Khí vẫn đang chìm đắm trong sự thần kỳ và huyền diệu của cơ xảo tập. Từ nãy tới giờ cậu không hề ngẩng đầu lấy một lần, từ đôi mắt chăm chú bừng lên những tia sáng kỳ lạ. Những tia sáng này nối liền với cơ xảo tập đều trên tay cậu, dung hòa thành một thể. Tiếng gió rít và tiếng chim ưng kêu rền đang vọng lại từ phía sau. Họ có thể nghe thấy âm thanh đang nhanh chóng tiến lại gần. Cậu cả. Lão mù gọi như muốn hỏi. Nhưng Lỗ Nhất Khí vẫn không có phản ứng gì, cứ tránh đi trước đã. Quỷ nhãn tam lên tiếng, như thể trả lời thay cho Lỗ Nhất Khí. Lão mù giơ cao chiếc gậy, rồi đập mạnh xuống càng xe, một tiếng y cách y vang lên, còn vang hơn cả tiếng quất roi da của thợ đánh xe, nghe giòn giã như tiếng súng nổ. Con ngựa bèn phóng nhanh hơn bằng bước nhỏ. Nó đã phải chạy quá xa, quá lâu, bây giờ cũng không còn đủ sức lực để tung vó phi nước đại như trước nữa. Quỷ nhãn tam khoác trên mình tấm áo kép ngắn màu xanh thẳm lót da dê, chống hai tay lên sàn xe, dịch mông di chuyển đến bên cạnh lão mù. Hắn ngồi quay lưng lại phía lão, mắt nhìn chằm chằm vào Lỗ Nhất Khí đang như bị cuộn lụa thôi miên. Hoa tuyết lọt vào mui xe, rơi vào sau gáy quỷ nhãn tam, khiến hắn như choàng tỉnh. Đuổi theo chúng ta. Quỷ nhãn tam vẫn quay lưng về phía lão mù, hỏi. 8 phần là vậy, ta nhận rõ đó là tiếng của chim ưng săn mỏ hoa trường bạch. Tiếng gió thì không có gì đặc biệt, chỉ hơi lớn mà thôi. Lão mù vừa nói vừa tiếp tục gõ mạnh lên càng xe một cái. Chắc chắn là tiếng gió. Không phải là tiếng còi, tiếng tù va. Dường như quỷ nhãn tam vẫn chưa thay đổi thói quen tranh cãi với lão mù. Ngươi có thể thổi còi, thổi tù và thành tiếng dài như vậy, vang vọng như vậy không? Dù có là tiên gia luyện khí trong truyện thần quái, truyện tiên hiệp cũng không có được cái hơi đấy. Nói xong, lão mù nhe răng cười tinh quái, trong nụ cười dường như có chút gì lạnh lạnh khó hiểu. Quỷ nhãn tam không nói gì nữa, hắn không phản bác được lời lão mù. Hắn chỉ rụt cổ lại, cái lạnh lạnh khó hiểu xuyên vào tận óc, khiến hai lông mày hắn chau lại, không thể giãn ra. Tiếng chim ưng tiếp tục vọng đến, dường như đã ở ngay trên đầu họ. Tiếng gió vẫn không có gì thay đổi, tuy xe ngựa đã tăng tốc, vẫn không thể kéo giãn khoảng cách với kẻ truy đuổi ở phía sau. Xung quanh họ đồng không mông quạnh một màu tuyết trắng, con đường phía trước dài hun hút như không có điểm dừng. Tiếng gió mỗi lúc càng thêm cuồng loạn, tiếng chim vẫn rền rĩ trên đỉnh đầu. Mối nguy hiểm đã sát ở sau lưng, nhưng do tuyết quá dày, nên vẫn chưa nhìn rõ là thứ gì. Bỗng từ sau lưng, một tiếng sáo rít lên chói tai, mang theo hơi thở chết chóc, bay vụt lại sát sạc qua nóc mui xe. Cây gậy của lão mù đang giơ lên cao bỗng khựng lại giữa không trung, cặp lông mày của quỷ nhãn tam thoát dựng ngược. Tốc độ lao đến của âm thanh quá nhanh, tiếng rít quá sắc nhọn, họ hiểu rằng bất kể đó là thứ gì, lực đạo đó họ còn lâu mới có thể chống cự nổi. Xem gần đây có hố tuyết hay khe rãnh nào không, bỏ xe trốn cái đã. Lão mù nói với quỷ nhãn tam, song quỷ nhãn tam không trả lời, cũng không đứng dậy quan sát. Hắn vẫn đang dán mắt vào miệng Lỗ Nhất Khí. Miệng cậu đang há ra ngậm lại mấy lần, nhưng không phát ra âm thanh. Có lẽ không cần đâu,
Người phía sau không có ý định làm gì chúng ta từ lúc ra khỏi Bắc Bình họ đã bám theo sau, dường như chỉ muốn làm bạn đồng hành với chúng ta. Lỗ Nhất Khí đã lên tiếng, có lẽ tiếng sáo chói tai khi nãy đã đánh thức cậu ra khỏi cơn chìm đắm. Cậu gặp ị cơ xảo tập ị lại, cất vào trong ngực, sau đó đứng ở đuôi xe, chống tay lên thành xe ngó ra phía sau, là mũi tên ống sáo không lông vũ, nặng gấp 3 lần so với mũi tên bình thường. Đuôi mũi tên không có lông vũ, phân thành 2 ống sáo bắt chéo nhau khi bắn ra, 2 ống sáo trở thành 2 ống đạo lưu xoáy ốc, nhờ thế mà tốc độ, sức mạnh và tầm bắn đều cao gấp 2 lần so với mũi tên bình thường. Lỗ Nhất Khí đã từng nhìn thấy loại binh khí bá đạo này trong cuốn ghi Bách binh ký tự. Mũi tên này do nhân tài của Đông Xưởng Triều Minh cải tiến từ loại mũi tên lông cứng đuôi xéo thời Hán mà ra, nhưng để bắn được mũi tên này, cần phải có cánh cung nặng nghìn thạch, nếu không, sau khi bắn ra chừng 30 bước, mũi tên sẽ đi chệch quỹ đạo không nhìn thấy người bắn cung, có lẽ người này chí ít cũng cách chúng ta ngoài 200 bước, với cự ly xa như vậy, cho dù là cung cứng nghìn thạch cũng cần phải kéo công như mặt trăng ngày 13. Không biết người có thể kéo được cung nghìn thạch đến mức độ như vậy, sức mạnh sẽ lớn đến nhường nào? Lỗ Nhất Khí giống như đang nói với cho hai người kia nghe, lại cũng giống như đang nói với chính mình. Lão Mù và Quỷ Nhãn Tam đều không nói gì người có thể kéo được cung cứng nghìn thạch, họ đều chưa tận mắt nhìn thấy, chỉ mới nghe kể mà thôi. Đi tiếp hơn chục bước nữa, họ đã nhìn thấy mũi tên cắm trên chết trên mặt đường, gió bắc thổi qua khiến ống sáo ở đuôi phát ra những tiếng vi vu khe khẽ. Đây là một mũi tên bằng sắt rất dài và rất lớn, đen trùi trũi, không có độ bóng, cắm rất chắc trên mặt đất, gió bắc thổi điên cuồng là thế mà nó không hề mảy may lay động. Xe ngựa đi vòng qua mũi tên, không dám dừng lại. Trong phút chốc cả ba người đều cảm thấy rất mâu thuẫn, vừa muốn biết cao thủ có thể kéo được cung cứng nghìn thạch là ai, lại vừa không muốn bị một cao thủ như vậy đuổi theo. Lại thêm một tiếng rít xé gió lao đến, giống như một lưỡi dao sắc lạnh rạch rách toang cả trời gió tuyết mịt mờ. Người phản ứng đầu tiên là Lỗ Nhất Khí, trực giác mách bảo cậu rằng có một luồng sát khí mãnh liệt ẩn trong tiếng sáo huyết đang lao thẳng về phía họ, thế là cậu lựa chọn phương pháp né tránh đơn giản và nhanh nhất, đó là trượt theo chỗ dốc xéo của đuôi xe xuống thẳng mặt đất. Quỷ Nhãn Tam bám hai tay vào khung xe, đu người treo lủng lẳng phía ngoài, cơ thể áp sát vào bên ngoài mui xe. Còn lão Mù một chân ngoắt vào giống xe, một chân ngoắt vào khung của mui xe, uốn lưng về phía sau giống như một chiếc móc câu, treo người bên dưới gầm xe. Mũi tên xuyên qua bạc mui xe, âm thanh từ sắc lạnh chói tai bỗng chốc như tiếng sấm rền, sau khi bay xuyên qua mui xe, liền thay đổi góc độ, lao thẳng vào cánh đồng mênh mông bên đường, không thấy đâu nữa. Lỗ Nhất Khí lồm cồm bò dậy, chạy lên vài bước đuổi kịp xe ngựa, nhảy lên đuôi xe. Lão Mù và Quỷ Nhãn Tam cũng mau chóng thu thế, trở vào trong xe. Đập vào mắt Lỗ Nhất Khí là một lỗ tròn to bằng cái bát ở trên tấm bạc. Nếu một mũi tên có thể bắn xuyên qua tường đá hoặc tường gạch, cũng chưa có gì đáng ly kỳ, đằng này, nó lại bắn thành một lỗ tròn xoe trên một vật thể mềm và buông chùng như tấm bạc xe, quả thực phải cần tới lực đạo mạnh hơn rất nhiều so với xuyên qua vật cứng. Anh Tam, anh thử nhìn xem, bên tay phải hình như có một con đường nhỏ phủ kín tuyết. Lúc này, Lỗ Nhất Khí đã không còn quá tin tưởng vào trực giác của mình nữa. Phán đoán hình núi thế đất với Quỷ Nhãn Tam chỉ là chuyện vặt, hắn có thể nhìn ra huyệt mộ sâu dưới lòng đất trong một bãi hoang rậm rạp, giờ chỉ là tìm xem có con đường phủ tuyết nào không, chắc chắn là dễ như trở bàn tay. Là đường mòn. Chỉ trong một thoáng chốc tấm bạc bị gió thổi tung, Quỷ Nhãn Tam đã lập tức khẳng định, rẽ sang đó. Lỗ Nhất Khí nói rất dứt khoát, giọng điệu giống như ra lệnh. Tiếng gió gào quái dị càng lúc càng áp sát. Lão Mù không có bất kỳ phản ứng nào, không có vẻ gì là muốn rẽ ngoặt, cũng không hề chuẩn bị đưa ra một lý do. Không khí trong xe bỗng chốc trở nên lặng phắt, chỉ nghe thấy tiếng gió gầm thét càng lúc càng lớn, càng lúc càng gần, âm u thảm thiết, như tiếng khóc gào. Quỷ Nhãn Tam sốt ruột, Lão Mù chết tiệt, còn điếc nữa à? Tại sao phải rẽ sang? Chẳng phải vừa nói là không nguy hiểm gì, chỉ muốn làm bạn đồng hành với chúng ta hay sao? Lão Mù hỏi lại với giọng khàn đục. Một câu hỏi như thế này lại có thể phát ra từ miệng một tay giang hồ lão luyện như lão Quỷ Nhãn Tam cảm thấy lão ta quá ấu trĩ, thậm chí lời lẽ có phần vô lại. Lỗ Nhất Khí bèn từ tốn nói với lão Mù, từ đầu tới giờ họ chỉ theo sau chúng ta mà không hành động gì, là vì thời cơ chưa tới, nhưng mũi tên vừa rồi cho thấy họ đã bắt đầu hành động. Quỷ Nhãn Tam rõ ràng không muốn đôi có một vấn đề lãng xẹt như thế này với lão Mù. Hắn giật phát sợi dây cương từ tay lão, tay phải kéo mạnh, rẽ ngựa sang con đường mòn. Lão Mù vẫn ngồi trơ trơ như khúc gỗ trên giống xe, không hề nhúc nhích, tự như kẻ mất hồn hay trúng tà, mặc cho gió tuyết trùng kín thân người. Xe ngựa chuyển sang đường mòn, càng đi càng chậm hơn, chao đảo cũng dữ dội hơn. Động tác treo ngược xuống gầm xe vừa rồi đã khiến vết thương ở bắp chân lão Mù toát miệng, máu tứa ra chảy xuống dọc theo bắp chân, nhuốm đỏ đôi giày vừa mới thay. Lỗ Nhất Khí nhìn lão Mù với ánh mắt rất mực ấm áp, lão Mù cảm nhận được điều đó nhưng không hiểu sao, điều này lại khiến lão cảm thấy không thoải mái, có một chút gì đó ngượng ngùng hổ thẹn, có lẽ vì trong ánh mắt đó chan chứa đạo tâm, Phật tính,
trong khi bản thân lại là tay trộm cấp bẩm sinh, chú hạ, cháu giúp chú băng bó vết thương nhé. Lời Lỗ Nhất Khí rất chân thành, giọng nói ấm áp ôn tồn, tựa như một dòng nước trong suốt. Tuy giọng cậu không lớn, song lại lấn át mọi thứ âm thanh khác xung quanh, trong tai lão mù chỉ văng vẳng hai tiếng ê chú hạ. Lão không còn nghe thấy tiếng bánh xe xóc nảy, không còn nghe thấy tiếng vải bạc phần phật, cũng không còn nghe thấy tiếng gió gầm thét như ma quỷ gào khóc nữa. Lão mù trầm tư hồi lâu, rồi đột nhiên cất giọng nặng nề, bật ra một câu, chúng ta mắc lừa rồi. Lỗ Nhất Khí và Quỷ Nhãn Tam quay sang nhìn nhau. Hướng đi của chúng ta không đúng, bia đá hai bên đường có lẽ đã bị tráo đổi, không phải chúng ta đang đi về phía nam tới Thương Châu, mà là đang đi thẳng về phía tây. Thị trấn vừa đi qua có lẽ là Thanh Thủy, giờ đây chúng ta đang đi về huyện Trác Lộc. Lão mù nói những câu này một cách vô cùng khó nhọc, dường như có sức mạnh nghìn cân đang chèn ép lên lão, khiến lão cảm thấy nghẹt thở. Chúng ta đi về hướng này cũng được, chẳng phải là đã đi được nửa ngày rồi sao? Chúng ta đi theo đường mòn này lên phía bắc một đoạn, sau đó lại rẽ về phía tây, coi như là làm theo lời chú Tư. Giọng của Lỗ Nhất Khí vẫn rất bình tĩnh và ôn hòa. Lão mù không nói gì, lão im lặng cúi đầu, vẫn ngồi trơ trơ trên gióng xe, gió tây rát mặt, tuyết kín gióng xe, như thế mà lão không nhận ra. Quỷ Nhãn Tam hiểu rằng nếu đi như vậy tức là phải vòng vo một quãng dài, như vậy sẽ đến Thương Châu muộn hơn chí ít 2 ngày. Hắn đang vô cùng lo lắng về đám trứng tò vào sau gáy, nhưng lần này, lão mù chỉ cúi đầu, không phản bác. Quỷ Nhãn Tam lấy một tiếng chim ưng từ trên cao bổ nhào xuống, lướt qua sát nóc mui xe. Từ phía trước xe vọng lại tiếng hí thảm thiết của ngựa kéo, nó đã bị thương, mang theo nỗi đau đớn tăng tốc lao vụt đi. Tiếng gió càng gấp gáp, trong tiếng gió lại lao đến tiếng rít chói tai từ mũi tên ống sáo không lông vũ. Mũi tên xẹt ngang qua phía trước xe, vọng lại một tiếng trầm nặng, không biết rơi xuống nơi nào. Lão mù đứng dậy, vươn thẳng tấm thân gầy gò xương sẩu, đứng vững chãi trên gióng xe chao đảo, nói quả quyết, mau thu dọn đồ đạc, chúng ta phải đi thôi. Tuy lão mù không nhìn thấy, song lão từng là Tây Bắc Tặc Vương, thời gian làm bạn với ngựa còn nhiều hơn thời gian chung sống với vợ. Có biết bao con tuấn mã đã cùng vào sinh ra tử với lão, tất cả đều có một kết cục là bỏ xác chốn đồng hoang. Quả nhiên, con ngựa kéo xe chạy thêm được 200 bước thì dừng lại không nhúc nhích được nữa. Ba người bèn xuống khỏi xe. Lão mù bước tới bên con ngựa, cởi dây cương, gỡ càng xe khỏi mình. Nó Lỗ Nhất Khí đi sát sau lão, cậu đã nhìn thấy bên cổ ngựa có một lỗ thủng đẫm máu rộng cỡ nắm tay. Xuống từ phía bên kia xe, Quỷ Nhãn Tam cũng đã nhìn thấy con ngựa đã bị mũi tên ống sáo bắn xuyên qua cổ, máu chảy khá chậm, nhưng đã khô kiệt. Mũi nó vẫn phả ra khói trắng, song cơ thể đã sắp nguội lạnh. Lão mù vuốt vuốt bờm ngựa, khóe miệng nhếch xuống, trông rất khó coi, không biết là khóc hay cười. Ngựa ơi, vất vả cho mày. Mày nghỉ ngơi đi nhé. Lão vỗ về như thể đang từ giã bạn cố tri. Nói xong, lão lùi lại 2 bước, tay phải giơ cao cây gậy, lao về phía trước, xuyên thẳng vào đầu ngựa. Chiếc gậy được rút ra, con ngựa đổ vật xuống đất, 4 chân co giật một hồi rồi ngưng bặt. Đi thôi. Lỗ Nhất Khí nhắc lão mù và Quỷ Nhãn Tam, song cậu vẫn đứng im tại chỗ. Trong màn tuyết dày đặc phía sau, đã xuất hiện một chiếc xe ngựa không mui. Lỗ Nhất Khí chậm rãi quay người lại, không cần phải nhanh, vì nhanh cũng chả ích gì nếu người ở trên xe có ý định bắn chết cậu, cậu chắc chắn không thể thoát thân. Chiếc xe mới tới không khung không mui, ở giữa sàn xe cắm một cột cờ cao chừng 2 thân người. Phía trước cột cờ có một người đang đứng sừng sững. Người này cao gầy khẳng khiu, trông chẳng khác gì cột cờ, mái tóc dài trên đầu hắn và các tua rua trên lá cờ đều bay lồng lộng trong gió tuyết điên cuồng. Phía trên lá cờ treo 2 chiếc còi to bằng bát canh, tiếng gió gầm thét như tiếng ma gào khóc vẫn đang phát ra từ đó. Còi. Đúng là còi. Thấy chưa? Thấy chưa? Quỷ Nhãn Tam vừa nhìn thấy chiếc còi lớn đang phát ra những tiếng u u thì hớn hở reo lên, hình như hắn đã quên phát chuyện lão mù không nhìn thấy, còn giơ tay ra giật giật tay lão. Lão mù mặt sắc lại, cánh tay như một con lươn trơn tuột, một xoay một vặn, đã bẻ lấy ngón giữa và ngón út của Quỷ Nhãn Tam. Khớp ngón cái của lão gập thành góc nhọn, ấn chặt vào mạch môn của Quỷ Nhãn Tam, tức huyệt mạch môn, nằm trên ngấn cổ 2 tấc, giữa 2 đường gân, là một yếu huyệt trên cơ thể. Trong nháy mắt, sự hớn hở của Quỷ Nhãn Tam biến thành kinh ngạc và phẫn nộ. Quỷ Nhãn Tam không thể cử động. Hắn biết, giờ đây bất kể vận lực về phía tay nào, tay hắn cũng sẽ bị trật khớp. Hắn không thể ngờ được rằng lão mù lại so đo chấp nhặt với hắn trong tình cảnh như thế này. Lỗ Nhất Khí không biết hai người đang động thủ, bởi lẽ cậu đang chăm chú quan sát con người gầy gò khẳng khiu như cây sào kia. Trên tay người này không có cung, hắn đang viện tay vào một cây nỏ lớn khác thường. Cây nỏ gác trên một giá đỡ, trên nỏ lắp sẵn vài mũi tên ống sáo không lông vũ, phía dưới bán nỏ có thêm vài cái bánh răng. Lỗ Nhất Khí đã từng nghe bác kể về loại nỏ nhỏ tam liên và nỏ liên hoàng gia cát, nhưng chiếc nỏ khổng lồ này thuộc loại nào, cậu không hề biết. Trên gióng ngang của lá cờ có treo 2 chiếc còi, còn có một con chim ưng săn mỏ hoa đứng trên đó. Bên cạnh chiếc còi buộc 2 sợi dây vải,
nhất thời chưa biết chúng có tác dụng gì. Chú hạ, chú đã nhìn thấy con linh miêu đầu đồng lưng sắt chưa? Lỗ Nhất Khí lên tiếng hỏi trong khi vẫn quay lưng về phía hai người, nên cậu không nhìn thấy tình cảnh của họ. Linh miêu nào? Câu hỏi của Lỗ Nhất Khí khiến lão mù sững người, bất giác nới lỏng bàn tay. Quỷ Nhãn Tam chắc chắn không thể bỏ qua cơ hội trong chớp mắt này, lập tức trượt ngay cổ tay sang bên cạnh, né tránh đốt ngón cái của lão mù, ngón trỏ đặt lên mé ngoài cổ tay lão, đầu ngón tay cái bấm chặt vào mạch môn ở mặt trong cổ tay. Lão mù lập tức phản ứng, vận lực vào tay, bẻ ngược ngón giữa và ngón út của Quỷ Nhãn Tam lại. Ngón cái và ngón trỏ của Quỷ Nhãn Tam bấm thật chặt vào cổ tay lão mù, không cho phép lão tiếp tục bẻ. Lão mù lực khóe, Quỷ Nhãn Tam kình mạnh, hai người hình thành thế giằng co. Linh miêu là một loài thú quý hiếm, dù có bị thương chút ít, đối phương chắc chắn sẽ không thể kết liễu chúng. Con linh miêu trong viện bị đánh vỡ xương sọ mà chết xem ra không phải do lão mù làm. Điều này chứng tỏ vẫn có cao thủ khác bám theo họ vào tứ hợp viện giết chết linh miêu. Người bắn nỏ đã đuổi tới, liệu hắn có phải là cao thủ đó không? Nếu đúng như vậy, giữa Lỗ Nhất Khí và hắn ta chắc hẳn không có thù oán nào đến nỗi phải giải quyết một phen sống mái. Cho dù hắn ta có ý đồ gì đối với bảo bối, vẫn có thể tìm cách lừa gạt che giấu cho qua chuyện. Nếu nhất định phải động thủ, thì cậu vẫn còn một chiêu là tự hủy bảo bối. Nếu như hắn không phải, thì cao thủ đang âm thầm bám đuổi kia không chừng cũng ở rất gần đây. Lỗ Nhất Khí sẽ lợi dụng cơ hội này để hắn ta thấy khó mà lui. Lỗ Nhất Khí bước về phía chiếc xe, bộ dạng hết sức ung dung. Tự tại xe ngựa dừng lại, gã cao gầy chỉnh lại cây nỏ trong tay, song đầu mũi tên lại không chĩa về Lỗ Nhất Khí. Lỗ Nhất Khí lại tiến sát thêm hai bước về phía xe ngựa. Một tia sáng lạnh lẽo léo ra từ đôi mắt của gã cao gầy, lần này là chiếu thẳng vào Lỗ Nhất Khí. Lỗ Nhất Khí hiểu được ý nghĩa ẩn sau ánh mắt này. Cậu dừng lại, đứng yên mặc cho gió tuyết quần thảo. Gió Tây Bắc cuốn từng mảng tuyết lớn quất mạnh vào đầu, vào mặt và khắp người cậu. Cậu cười đứng trước một đối thủ có thể giết chết mình bất cứ lúc nào. Cậu đã cười rất thoải mái mặc cho những bông tuyết bay tới tấp vào trong miệng. Cậu cười một cách vui vẻ. Gã cao gầy trong mắt lóe ra những tia sáng lạnh lẽo, vẫn không nói câu nào, nhưng điều này không có nghĩa là hắn ta hoàn toàn trấn tĩnh không hề sợ hãi, mà ngược lại, nó đã bộc lộ sự hoang mang trong lòng hắn. Lỗ Nhất Khí thôi không cười nữa. Cậu đằng hắn một tiếng rồi nói, anh rất dũng cảm, trong tình cảnh như vậy mà vẫn bám sát không rời. Gã cao gầy vẫn không nói gì, song ánh sáng trong mắt lại lấp lóe lên mấy cái, hình như anh không hề trân trọng tính mạng của mình. Lỗ Nhất Khí vừa nói vừa hơi nheo mắt lại. Gã cao gầy vẫn không nói gì, ánh mắt trở nên kiên định và sâu thẳm. Lỗ Nhất Khí đã nhận ra luồng sát khí mãnh liệt từ trong đó, đó là một kiểu sát khí y không chết không về. Đây là một sát thủ bất chấp tính mạng của mình, càng không đếm xỉa tới tính mạng của người khác. Đây là một cao thủ lấy việc cướp đoạt sinh mệnh của người khác là thú vui. Hôm nay anh sẽ không thể giành được phần thắng, cho dù anh có giết tôi, anh cũng không thể có được niềm vui thành công. Khi nói những lời này, Lỗ Nhất Khí nhận thấy hai sợi dây vải dư thừa trên giống ngang của cột cờ rất giống với sợi dây vải buộc còi. Rất có thể vốn dĩ có 4 chiếc còi, không biết ai đã làm vỡ mất 2 cái, dây vải còn chưa kịp gỡ xuống. Hơn nữa, trong một ngày gió tuyết như thế này, trừ những người phải bỏ đi vội vã như họ, bất cứ ai khi ra khỏi cửa đều phải mang mũ bông bịt kín tai. Song người này trên tóc có vết hằn của mũ, nhưng lại không thấy mũ đâu. Giết tôi, anh sẽ không thấy vui, cũng chẳng được lợi gì. Tôi là ai, người khác không biết, anh cũng không biết. Chủ nhân của anh có lẽ sau này mới biết, nhưng anh có thể khẳng định mục đích thực sự của ông ta là muốn lấy mạng tôi, chứ không phải là một thứ khác hay không? Như vậy, việc anh làm lần này chỉ tổ nhọc công mà lại không được lòng người. Lỗ Nhất Khí biết rõ cao thủ của đối phương đều là người thông minh, song thông minh thường đa nghi, người đa nghi kỵ nhất bị người khác coi họ là kẻ ngốc. Là con người khó tránh khỏi cực đoan, đó chính là nhược điểm. Bởi vậy, cần phải điều khiển trí tuệ của đối phương lên tới cực điểm, sau đó để hắn ta tự phủ định bản thân. Gã cao gầy không nói gì, chỉ chớp mắt 2 cái, xem ra hắn đang hoài nghi, đang suy nghĩ. Hắn nhận được lệnh khẩn cấp, đã đi suốt cả đêm tới Bắc Bình tiếp sức. Nhưng khi đến nơi chỉ nhìn thấy ông chủ quán trà đang phóng hỏa đốt nhà cao thủ mà ông ta nói đến chính là cậu thanh niên trông rất đổi bình thường này ư? Ông ta muốn truy sát cậu ta, trong khi bản thân ông ta lại không truy đuổi, rốt cuộc là có ý gì? Cậu nhóc này nói cũng có lý, trong mệnh lệnh không nói rõ mình cần giết người nào, chỉ có ông bán trà bảo mình đuổi giết mà thôi. Đồng môn của anh để anh một mình lao vào nguy hiểm, xem ra nếu như anh chết, họ sẽ có thể đổ với toàn bộ tội lỗi cho anh mà gánh tội thay vẫn là nhẹ. Tốt nhất đừng để trở thành trò cười cho người khác. Cứ nhìn vào những gì anh đã gặp trên đường, có phải anh cũng ít nhiều cảm thấy mình đã bị mắc lừa? Những người tự nhận là anh em của anh, không chừng đang chờ đợi để cười nhạo anh đấy. Nếu chuyến này anh không thể trở về, bọn họ sẽ thêm mắm thắt muối vào cái chết của anh, rồi kể cho chủ nhân của anh và những đồng môn khác, và như vậy thì cha cha. Lỗ Nhất Khí tiếp tục nói rất trơn tru, liền mạch ẩn ý trong lời nói của cậu đã quá rõ ràng. Người này đương nhiên đã nghe ra ánh mắt hắn tràn đầy phẫn nộ,
song không phải là với Lỗ Nhất Khí. Mũi tên trong cây nỏ xoay sang một góc độ không dễ phát giác, con chim ưng trên cột cờ hình như đã phát hiện ra điều gì đó, đột nhiên kêu một tiếng dài chói tai. Lỗ Nhất Khí giật nảy mình, hai bàn tay đang chống ngược trên hông bất giác giơ lên, định che chắn trước mặt. Theo phản xạ vừa giơ lên được nửa tầm, cậu lập tức ý thức được hành động này rất nguy hiểm. Như vậy, bất kỳ cao thủ nào cũng sẽ nhận ra sự căng thẳng và sợ hãi của mình đang giấu giếm, mũi tên ống sáo kia sẽ xuyên thủng ngực cậu bất cứ lúc nào. Cậu vừa nghĩ thật nhanh nên xử lý động tác luống cuống đó như thế nào, vừa liếc mắt quan sát phản ứng của gã cao gầy kia, nhưng thật kỳ lạ, huyết quản ở hai bên thái dương hắn đang phập phồng rất nhanh, ánh mắt ngoài hoảng loạn và luống cuống, còn tràn đầy khổ sở và hối hận. Lỗ Nhất Khí không rõ con người không màng sống chết đang đứng trước mặt cậu đang gặp phải chuyện gì, cậu cảm thấy những lời nói của mình dường như là đã phát huy được tác dụng. Đúng vậy, gã cao gầy quả thực đang hối hận vừa nãy. Trong khoảnh khắc Lỗ Nhất Khí giơ cánh tay lên, hắn ta cảm thấy cậu nhóc miệng còn hơi sữa đang đứng cách mình hơn chục bước sau màn gió tuyết kia đột nhiên biến đổi, cả người cậu ta bỗng bừng sáng và trong trẻo như thể được ánh bình minh chiếu rọi. Trong bán kính 3 bước chân không một bông tuyết dám rơi vào. Hắn biết rõ, hình ảnh mà hắn nhìn thấy không phải là thân thể thực sự của Lỗ Nhất Khí, mà là trường khí tỏa ra từ cơ thể cậu. Hắn thầm nghĩ, thằng nhóc mặt bún ra sữa này còn trẻ như vậy mà công lực đã đạt tới cảnh giới phản phát quy chân, ẩn khéo trong vụng cái mạng của mình chỉ nằm trong một cú vung tay của cậu ta, vậy mà cậu ta vẫn có thể điềm tĩnh trò chuyện với mình giống như bạn bè thân thiết. Cây nỏ trong tay gã đã trút xuống dưới. Ban đầu, hắn ta cũng định liều mạng một phen để hoàn thành nhiệm vụ, song giờ đây, hắn ta đã tuyệt vọng hoàn toàn. Đi, sau này không chừng sẽ có cơ hội tốt hơn. Lỗ Nhất Khí đã nhìn thấu vẻ tuyệt vọng trên khuôn mặt gã cao gầy, song cậu không hề biết rằng chính động tác giơ tay theo phản xạ khi nãy đã bộc lộ được nội lực bản năng của cậu, khiến cho đối thủ phải kinh hãi. Xe ngựa đã quay đầu đi xa. Lão Mù và Quỷ Nhãn Tam cũng đã thôi giằng co, chẳng ai giành được phần thắng. Lỗ Nhất Khí vẫn đứng im, bởi lẽ sau khi đuổi được gã cao gầy đó đi, cậu mới đột ngột hiểu ra tại sao mũi tên ống sáo từ đầu tới cuối không hề chĩa vào mình, bởi vì sau một thoáng ngưng thần tĩnh tâm, cậu đã phát hiện thấy hai khí tượng quái dị trong màn gió tuyết mù mịt xa xa phía sau lưng. Một vần khí mang sắc xanh trầm, linh động và điềm tĩnh, những tia hào quang xanh trắng lớp lớp lan tỏa, có lẽ là khí tượng tỏa ra từ một loại vũ khí vô cùng sắc bén, và chắc chắn đó là thứ bảo khí rất hiếm có. Khí tượng còn lại không thật rõ ràng, chỉ là một sắc trắng xóa lan tỏa thành một đám, chập chờn mà phiêu diêu, thoát ẩn thoát hiện sau màn tuyết bay vần vũ.